những động vật tím lịm kỳ dị nhất Việt Nam. Màu tím là một màu sắc rất hiếm gặp trong thế giới các loài động vật. Dù vậy, có thể tìm thấy khá nhiều loài ở Việt Nam mang màu sắc này. Hãy cùng Linda Blog tìm hiểu về những con vật đó trong video sau đây nhé! Thứ nhất, ếch giun. Ếch giun là một loài vật kỳ lạ. Không phải vì chúng là một loài ếch nhái có hình dạng y hệt giun, mà còn vì làn da màu tím hiếm có trong thế giới loài vật. Loài lưỡng cư này xuất hiện tại nhiều vùng miền khác nhau của Việt Nam. Thứ hai, thằn lằn người tròn. Nếu ai đó cho rằng thằn lằn là loài động vật xấu xí, chắc chắn họ sẽ phải thay đổi quan niệm khi bắt gặp thằn lằn người tròn hòn khoai, vì loài thằn lằn này quá lộng lẫy. Toàn bộ mặt trên của chúng được nhuộm bằng một màu tím êm dịu. Chân, đuôi và bụng có màu cam rực rỡ. Thằn lằn người tròn hòn khoai là một loài động vật đặc hữu của Việt Nam, phân bố tại đảo Hòn Khoai thuộc tỉnh Cà Mau. Thứ ba, nghêu khổng lồ. Loài nghêu khổng lồ phương Nam, còn được gọi là trai tượng, trông như những đôi môi khổng lồ màu tím hoặc xanh dương dưới đáy biển. Đây là một trong những loài động vật thân mềm lớn nhất thế giới, với kích thước cơ thể đạt đến 60cm chiều dài. Chúng sinh sống chủ yếu ở vùng biển nhiệt đới ở Đông Nam Á và phía Nam Australia, trong đó có khu vực Biển Đông của Việt Nam. Thứ tư, thằn lằn ngón đen. Trong một số điều kiện sống nhất định, thằn lằn ngón đen có thể chuyển cơ thể mình sang màu tím. Loài bò sát này được các nhà khoa học Việt Nam và Nga công bố vào tháng 3 năm 2006. Chúng được ghi nhận ở núi Bà Đen, Tân Châu, Dương Minh Châu và thị xã Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh. Thứ năm, bướm Saphia. Với mặt cánh trên màu tím than, điểm những mảng ánh kim màu tím lấp lánh, bướm Saphia là một loài bướm đẹp được nhiều nhà sưu tập săn lùng. Ở Việt Nam, loài bướm này phân bố ở một số tỉnh phía Bắc, ở các khu rừng thường xanh thuộc vườn quốc gia Xuân Sơn, Cao Bằng, Tuyên Quang. Thứ sáu, bướm tím lớn. Bướm tím lớn cũng là một loài bướm gây ấn tượng mạnh với cam màu tím. Ở Việt Nam, chúng phân bố từ các tỉnh miền Bắc, miền Trung vào đến các tỉnh miền Nam. Thứ bảy, bọ ngựa cánh xanh. Bọ ngựa cánh xanh có đôi cánh trong đẹp lộng lẫy với màu tím và màu xanh lam. Loài côn trùng này thường sống ở các khu vực có độ cao trên 1.000m và thường xuất hiện vào cuối mùa mưa hàng năm. Thứ tám, sâu tím. Gần đây, các nhà khoa học đã tìm thấy một loài mới trong họ sâu tím ở vùng rừng rậm Việt Nam. Đây là một loài động vật không xương sống, có những chiếc lông hình thù đặc biệt bao quanh cơ thể. Rất hiếm gặp và vẫn còn ít được biết đến do chúng dành phần lớn thời gian giấu mình trong những khu vực ẩm ướt ở dưới cát, những gốc cây mục hay dưới đá. Trên đây là những loài động vật màu tím phổ biến ở Việt Nam. Nếu thấy video hay, xin hãy like, share và đăng ký kênh để cùng chờ đón các video thú vị tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!